Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm một cái video để nói về cái vấn đề là mình sẽ cần những cái gì, thiết bị gì để mà mình làm nghề đóng pin nhá. Thì rồi mình sẽ vào vấn đề chính luôn là trước tiên là mình không thể thiếu chắc chắn là kiến thức rồi, coi như là mình phải am hiểu về pin. Đó, đây thì mình ở đây mình có một khay pin, có hai loại pin đây. Thì trước hết là mình phải hiểu về pin. Ok, thì hiểu về pin thì mình sẽ không, trong video này mình sẽ không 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 nói về cái vấn đề pin như thế nào, và mình sẽ nói là những cái thiết bị để mà mình có để mà mình hành nghề đóng pin nhá, cần có đấy, những thiết bị cần có đấy. Thì đây, cái này đầu tiên đi, nói về đầu tiên đi từ pin trước thì chắc chắn là phải cần có một cái thiết bị đo. Đây là thiết bị đo nội trở pin và đo đo volt. Đo volt có nghĩa là đo dung lượng. Đó. Đây, cái máy này là máy đây, mình sẽ khởi động lên cho mọi người xem nhé. Cái máy này là máy đo nội trở pin. Đấy, cái máy này đo thì không nhất thiết cần phải chiều âm hay chiều dương các bạn, mình đo chiều nào cũng được hết ạ. Mình có thể đạo đầu này, đó, chiều nào cũng đo được hết. Đây, cục pin này của mình là có nội trở là 56 ohm, 56,51 miliohm đấy. Cái này mình đo ngược là nó sẽ hiện ra dấu trừ thôi nha các bạn, chứ còn mình đảo lại thì nó không còn dấu trừ nữa đấy. Nhưng mà đo chiều nào cũng được mọi người ạ, thì nó sẽ có chênh lệch một chút xíu, nó không thể chuẩn 100% được. Nó nãy mình đo là 56,50 mấy ohm đấy, bây giờ mình lại đo được 56,24 miliohm rồi. Dung lượng đâu, điện áp của cái viên pin này là 3,647V, nghĩa là 3,6V đấy. Rồi, thì cái thiết bị đo này nó có thông số, nó có tên là RC3563. thì trên thị trường nó có rất là nhiều loại thiết bị đo nội trở, thì cái này mình thấy phù hợp với là giá phù hợp với là nói chung là cái giá thành, giá cả phù hợp đấy, nên là mình quyết định mua cái máy này. Máy này mình mua có tầm nhớ hình như là chỉ có 600 đến 700 thôi, trong vòng khoảng đấy thôi, mình mua trên Shopee. Rồi tiếp theo thì cái này là không như ai còn phải có bạn nào này. Cái này là bộ tô vít, bộ vặn, bộ đồ nghề để mình tháo pin. Nhiều cục pin nó có những con ốc rất là không giống nhau mọi người. Nó có cái con vít là 3 cạnh đấy, ba ke thì nó có 4 cạnh, nhưng mà có tô vít nó có cái con ốc nó chỉ có 3 cạnh thôi, nên là mình phải cần bộ này. Thì vặn ốc nào cũng được hết, hầu như loại pin nào mình cũng tháo được đấy. Rồi tiếp theo đến là cái thiết bị này, cái thiết bị này các bạn, cái này gọi là cái bộ đo dung lượng pin đấy. Dung lượng pin là cái thời gian của cái cục pin nó chứa được bao nhiêu điện dung lượng ấy đấy. Bạn cứ tưởng tượng là ví dụ như là cục pin đây, mình xem ví dụ cụ thể đây, như cục pin này mình đo dung lượng của nó là 2673 là mAh đấy. Cục pin này thì tại sao mình cần phải đo là khi mình đóng này các bạn, đóng cục pin, mấy khối pin lại, ghép mấy cái cục pin lại với nhau thì mình sẽ cần đo cho nó đều để mình chọn ra những cái cục pin đều mình mới đóng được nhá, nên là mình cần phải đo đấy. Thì cái này là mình mua linh kiện, là mua cái mạch này về các bạn này. Cái mạch này thì nó có bán luôn cả cái chở này kèm theo đấy, mình mua về mình sẽ đấu ráp vào. Rồi cái này mình cũng mua luôn. Thì cái mạch này mình mua tầm 30 mấy ngàn một mạch thôi. Cái mạch này là có thông số là xả được đúng rồi, xả được tối đa 3A nhá. Mạch xả tối đa 3A. Nhưng mà
hiện tại mình chỉ dùng xả 1A thôi. Cái nội chở này chỉ cái điện cái chở này, con chở này nó chỉ xả được 1A thôi, nên là đo hơi lâu xíu. Nếu mà các bạn có thể có điều kiện mình thay cái con chở này mua ở ngoài, nó tầm khoảng 20 đến 30 tùy. Đấy, mình sẽ lắp vào chở 3A thì là mình sẽ đo được pin nhanh hơn. Thì mình đo 1A thời gian đo rất là lâu hơn. Đấy. Rồi. Tiếp theo là đây là mạch sạc pin. Thì mà để mà đo được cái dung lượng pin ấy, thì mình phải sạc pin đầy nữa các bạn ạ. Đấy, mình phải sạc pin cho cục pin này đầy thì mình mới ráp qua cái này mình đo được, nên là mình phải cần một bộ sạc pin. Đấy, thì cái này mình cũng tự ráp luôn. Cái này là mà mình mua riêng từng mạch một. Mạch này thì nó rất là rẻ thôi mọi người, nó chỉ có giá 2.000 cho đến 5.000 một mạch này. Đấy, mạch này là mạch sạc, mình mua loại 1A. 1A thì nó sạc cũng hơi lâu mọi người. Mình có thể có điều kiện mình có thể mua mạch 2A thì nó thời gian sạc sẽ nhanh hơn. Ví dụ cái này 1A mình sạc mất 1 tiếng thì cái 2A mình chỉ sạc mất 30 phút thôi. Nó nhanh hơn gấp đôi luôn. Đấy. Đây. Mình quay rộng ra cho mọi người xem. Mạch sạc. Rồi. Tiếp theo là khay cân bằng. Ở đây mình có hai khay cân bằng này á thì mình cũng tự mua luôn, nhưng mà có cái là mình đã làm cho nó cái vỏ nhìn nó để mình gắn từng miếng từng khay này vào trong. Tại vì cái khay này mình mua nó là bốn khay pin, nó rời ra đây 4 16 khay cân bằng. Rồi, thì tại sao là cần khay cân bằng thì mình sẽ giải thích luôn. Là khi mình đóng khối pin thì cái điện áp của những viên pin này mình phải cân bằng. Có nghĩa là cái điện áp tối đa của cái viên pin này khi sạc đầy là 4,2V, như có cái nó yếu hơn, nó sẽ tầm 3,7 3,8 nó. Thì mình sẽ phải cân bằng lại cái thông số điện áp của viên pin này thì mình mới có thể đóng thành một cái khối pin được. Rồi, tiếp theo chắc chắn là không thể thiếu. Cái này là cái máy đóng pin. Đấy. Máy đóng pin thì mọi người có hiểu là mình sẽ dùng 2 cục pin này, mình đặt đây chẳng hạn. Đấy. Thì để mà mình kết nối những cái đầu cực của cái viên pin lại với nhau thì mình cần cái máy này mình chấm vào. Đấy, thì mình phải dùng một miếng thanh kém nữa. Ở đây mình không có kém nên là mình đây để mình tìm thanh kém cho mọi người xem. Đây là thanh kẽm. Thì mọi người cần kết nối lại những cái đầu cực lại với nhau. Rồi, tiếp theo đây mình nói thêm một chút xíu về hai cái máy đóng pin này. Tại vì cái máy pin này thì mình cũng tự làm luôn mọi người. Cái máy đóng pin này thì là hiện tại mình đang dùng mạch Timer, gọi là mạch này là mạch của Trung Quốc sản xuất. Đấy, máy này mình xài mạch của Trung Quốc, còn máy này mình xài mạch của Việt Nam. Nhưng mà máy này lại không có thông số, không có đèn led hiển thị báo đó. Mình chỉ có chỉnh dòng ở đây thôi. Đấy, hai máy này mình đều xài tốt nha mọi người. Rồi, tiếp theo có lẽ là ở đây mình sẽ cần một cái gọi là cái gọt đầu pin mọi người. Những cái cục pin này nhưng mà mọi người cần, nó sẽ lúc mình đóng vô nó mình có thể mình bị đóng lỗi mình đóng sai thì mình cần phải cái đồ gọt cell pin. Đấy, mình gọt cái kẽm mình đã hàn ở đây ra, chứ thực cái kẽm này nếu mà mình gỡ bằng tay rất là khó, tại vì nó rất là cứng. Nên là
mình có thể kìm, mình có thể dùng kìm mình kéo ra được, nhưng mà thấy rất là lâu. Nếu mình làm số lượng lớn thì rất là lâu, mất thời gian, nên là mình phải dùng cái máy, cái gọt xeo bin này. Cái gọt xeo bin này mình cũng làm từ cái đồ rắc máy khoan á, nhưng mà thực tế thì ở trên mạng người ta có bán cái máy gọt xeo bin này, nó tầm 300 cho đến 600 thôi mọi người. Thì mọi người có điều kiện mọi người có thể mua cái gọt xeo bin này, người ta làm sẵn, chứ mình chế cái này thì có là mình tận dụng thôi. Đấy. Rồi để xem còn gì nữa nào. Đừng, thì đó những là những cái thiết bị chính thôi, chứ còn mà để mà đóng nghề pin thì mình cần rất là nhiều thứ luôn. Chẳng hạn như là mình nói như là cây hàn này, cây hàn, thiết hàn, chì hàn, mạch. Đây là một hộp mạch với phụ tùng phụ kiện nghề pin đấy, rắc này, dây điện này, công tắc, rồi bọc xeo pin, cái mạch pin đấy, mạch pin. Rồi còn đây mình có một cái nữa là cái này là cái đo ắc quy mọi người ạ, đo nội trở ắc quy đây. Cái này mình mua có 200 mấy 300 nghìn đấy. Đấy, còn cái này là cái kẹp mạch để mình hàn đấy. Này mình mua mấy chục nghìn à, mấy chục nghìn, tầm khoảng gần 100.000 đấy, 9 mấy nghìn đấy. Đấy thì mấy cái thiết bị này á thì mình nói chung là mình nếu mà tính tổng ra thì mình đầu tư chắc phải hơn chục triệu mọi người, hơn chục triệu. Cái là mình có thể gọi là mình tự làm lấy nên là nó rẻ thôi, chứ thực ra nếu mà mọi người tự mua cái này mà người ta làm sẵn rồi ạ thì nó đương nhiên nó sẽ cao hơn. Chẳng hạn như là cái máy hàn xeo pin này thì nếu mà mọi người hàn nhanh thì mọi người có xài cái khung, cái máy có khung, mình không phải dùng bằng tay nữa, là mình cứ đặt vô, mình nhấn công tắc dưới chân, nó sẽ tự đóng pin lại cho mình. Và mấy cái mạch này người ta có sẵn, người ta làm sẵn hết rồi, như mọi người mua về nó sẽ nhanh hơn. Nhưng mà cái này mình đều tự chế hết, gọi là tự ráp. Nói chế mà mình mua về mình ráp. Tại vì mấy cái này mình không phải là nghĩ ra, mà mình làm theo cái cách mà mọi người vẫn thường hay làm, như có mình làm thủ công thôi, chứ không phải là mua sẵn. Rồi thì cái video này mình sẽ kết thúc tại đây nhé. Thì mọi anh em nào mà có ý định hành nghề thì mình có thể tìm hiểu thêm những cái video khác, hoặc là mọi người có góp ý nào mà có thể đóng góp ở dưới cái phần bình luận của video này nhé. Rồi, cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.